Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan. Khi có những cây hoa lan mà lá đã bị nhiễm nấm hoặc đã bị thối, chúng ta đừng bỏ đi. Với cách làm đơn giản và dễ này, cây sẽ được hồi sinh rất nhanh. Nó đang bị nhiễm nấm rất nhiều, nên những phần cuốn lá đã bị trắng như thế này. Với những cây hoa lan này, cần cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Phần ngọn của cây đã bị thối và đã làm cho những chiếc lá này bị hư. Các bạn hãy bỏ hết chất trồng cũ này ra khỏi cây. Chất trồng này giữ ẩm rất nhiều, nhưng khi cây bị nấm thì chất trồng này cũng bị nấm theo, nên chúng ta cần phải bỏ chất trồng này. Kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối. Và những phần bị khô ngay tại đây, các bạn hãy cắt bỏ những rễ hư này. Chúng ta chỉ hồi sinh được khi phần này còn tươi và còn khỏe. Những rễ còn tốt này các bạn sẽ giữ lại, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Còn phần này trên đây đã bị hư hoàn toàn, nhưng cành hoa này còn tươi, các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta sẽ sử dụng cành hoa này, vì trên đây vẫn còn mầm hoa. Nơi đây sẽ phát triển cây hoa lan nhỏ. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan, khi còn lại phần gốc, chúng ta cần phải làm cách này để giúp cho cây hồi sinh. Nếu không làm kỹ ngay từ lúc đầu thì những lần sau hoa lan rất khó phát triển. Các bạn sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Chỉ hồi sinh được khi phần này vẫn còn tươi và còn xanh tốt. Nếu như phần này đã bị thối và đã bị nấm tại đây thì sẽ không hồi sinh được. Hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Phần này đã khô tự nhiên nên sẽ không cần phải làm gì.
Sử dụng baking soda. Nó sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm. Hãy dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Cho nước này vào đây. Hãy để trong 25 phút, nó sẽ giúp cho cành hoa và gốc cây được hồi sinh. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho hoa lan khác. Nó giúp loại bỏ bụi bẩn, loại bỏ nấm trên hoa lan. Những cây yếu và chậm phát triển, nó sẽ được hồi sinh. Hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Những cây dù rất yếu ớt vẫn được hồi sinh rất tốt. Và nó cũng loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan. Những chiếc lá mới phát triển xanh và khỏe hơn. Nó giúp cho những chiếc lá mới được cứng cáp và khỏe hơn rất nhiều. Mặt dưới của lá luôn được sạch. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh nhanh. Tưới vào gốc để bảo vệ cho rễ được khỏe mạnh. Hoa lan sẽ luôn được xanh và tốt hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó lấy ra. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế giúp cho hoa lan được phát triển. Nó có tính kháng khuẩn tuyệt vời. Nó giúp cho những phần cắt của rễ hoặc cành hoa sẽ được kháng khuẩn. Điều này sẽ giúp cho hoa lan không bị thối khi trồng lại. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Cho vào một ít rêu. Không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Dùng mút cắm hoa.
hãy ghim cành hoa vào đây. Cho nước vào. Cách làm này chỉ kiểm tra nước để bổ sung thêm. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giữ ẩm cho cành hoa. Sẽ không cần cắt lỗ ở đây và chờ cây hồi sinh. Và sau 4 ngày, khi sử dụng cà phê, phần bã các bạn đừng bỏ đi. Nó sẽ rất tốt giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Chúng ta hãy sử dụng một thìa, cho vào một lít nước ở nhiệt độ phòng. Sau đó hãy lọc bỏ cặn. Tưới đều lên chất trồng và gốc của cây. Và để trong 10 phút. Phần còn lại này để chăm sóc cho những cây yếu và chậm phát triển. Giúp hoa lan yếu và chậm phát triển sẽ được xanh và được khỏe hơn. Có thể áp dụng mỗi tháng 2 lần. Điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho những chiếc lá được xanh và được khỏe hơn. Nó loại bỏ nấm và côn trùng trên hoa lan rất tốt. Cây sẽ hồi sinh được rễ rất khỏe. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và hoa lan sẽ được xanh, lá non phát triển tốt hơn. Sau đó lấy ra. Ngày thường chỉ tưới khi chất trồng khô, để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Khi độ ẩm được duy trì tốt và đúng, thì nó sẽ tạo điều kiện giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên trên cành hoa. Các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra để bổ sung nước ở đây thêm. Và cách làm này, nó đã giúp cho cành hoa được phát triển cây nhỏ rất tốt và rất khỏe. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Các bạn có thể tận dụng điều này để nhân giống những cây hoa lan được phát triển nhanh.
Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn vẫn thường xuyên kiểm tra mực nước ở đây. Và chúng ta sẽ tiếp tục để vào đây. Còn với cây hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên. Và tùy vào những cây hoa lan thì có cây rất nhanh và có cây rất chậm. Nhưng điều làm cho những chiếc rễ được hồi sinh, nó sẽ được phát triển tốt hơn với cách này. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển và được hồi sinh. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để giúp những cây này được lớn nhanh và dễ hơn. Các bạn hãy kiên trì với những gốc hoa lan như thế này thì nó sẽ được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Các bạn vẫn sử dụng bã cà phê và chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa cho vào 500 ml nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Các bạn tưới đều vào gốc của cây và nên áp dụng 14 ngày một lần. Chúng ta dùng cách này thì cây hoa lan nhỏ sẽ được lớn rất nhanh và dễ. Đậy những chiếc rễ này lại và để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn vẫn tiếp tục đậy lại như thế này và có thể dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó giúp cho lá được xanh và được khỏe hơn. Hoa lan sẽ được phục hồi và phát triển rất tốt với cách làm đơn giản và dễ này. Nó sẽ rất xanh, màu xanh của lá luôn đậm và phát triển tốt hơn. Và nên dùng mỗi tháng 2 lần. Hoa lan sẽ phát triển. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, cây hoa lan nhỏ đã được mọc lên. Nó đã rất xanh và rất tốt. Với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây sẽ được phát triển rất tốt và rất khỏe. Giai đoạn này, các bạn không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng, cây sẽ được phát triển nhanh hơn. Một trong những cách rất đơn giản. Và chúng ta có thể dùng nước để tưới phun sương như thế này. Hoa lan sẽ được lớn và phát triển rất nhanh. Với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, rễ đã bắt đầu phát triển rất nhanh. Và tùy vào những giống hoa lan thì có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm. Nên các bạn cần phải kiên nhẫn. Với cách làm đơn giản này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển nhanh hơn từ cành hoa.
Bây giờ các bạn có thể yên tâm để trồng lại, giúp cây phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một kết quả rất tuyệt vời. Trên kênh có chia sẻ nhiều cách và luôn có những cách làm để các bạn dễ dàng lựa chọn. Hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Với những cây hoa lan nhỏ, chúng ta sử dụng rêu thì cây sẽ phát triển rất tốt. Luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan được phát triển tốt và khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.